Cô chào tất cả các em. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn cho các em ôn tập chương 4 phân bào môn sinh học lớp 10. Tiết học hôm nay chúng ta sẽ gồm có 2 phần. Phần 1 là ôn tập về lý thuyết phân bào, phần 2 là các dạng bài tập về nguyên phân và giảm phân. 1 la mã lý thuyết phân bào. Đầu tiên các em cần nhớ đến đó là chu kỳ tế bào. Chu kỳ tế bào là khoảng thời gian giữa hai lần phân bào. Như vậy, các em cần nhớ đến khái niệm của chu kỳ tế bào. Bên cạnh đó, các em cần nhớ đến các giai đoạn chính của chu kỳ tế bào. Nhìn lại hình chu kỳ tế bào thì chu kỳ tế bào có hai giai đoạn chính, đó là kỳ trung gian và nguyên phân. Kỳ trung gian chiếm gần hết thời gian của chu kỳ tế bào và bao gồm có 3 pha. Pha G1, tế bào tổng hợp các chất cần thiết cho sự sinh trưởng. Pha S là nhân đôi ADN và nhiễm sắc thể. Các nhiễm sắc thể được nhân đôi đính nhau ở tâm động, tạo nhiễm sắc thể kép. Pha G2, tế bào tổng hợp tất cả những gì còn lại cần cho quá trình phân bào. Vậy nếu xét ở về mặt thời gian thì trong hai giai đoạn chính của chu kỳ tế bào là kỳ trung gian và nguyên phân, thì các em cần nhớ cho cô là kỳ trung gian chiếm phần lớn thời gian của chu kỳ tế bào, còn nguyên phân thì chỉ chiếm một phần nhỏ của chu kỳ tế bào. Tiếp theo là các hình thức phân bào, và chương này thì chúng ta nghiên cứu về các hình thức phân bào ở sinh vật nhân thực. Thì gồm có hai hình thức, đó là nguyên phân và giảm phân. Về nguyên phân, kiến thức này các em đã được học rồi, các em cần phải nhớ lại. Nguyên phân xảy ra ở tế bào sinh dưỡng hay tế bào sinh dục sơ khai, gồm hai giai đoạn là phân chia nhân và phân chia tế bào chất. Phân chia nhân gồm có 4 kỳ: kỳ đầu, kỳ giữa, kỳ sau và kỳ cuối. Trên màn hình là hình ảnh mô phỏng 4 kỳ của quá trình nguyên phân. Kỳ đầu, các em cần nắm vững. Trước khi bước vào kỳ đầu thì tế bào đã trải qua kỳ trung gian và nhiễm sắc thể lúc này là trạng thái nhiễm sắc thể kép. Đặc điểm kỳ đầu: các nhiễm sắc thể kép dần co xoán, màng nhân và nhân con dần tiêu biến, thoi phân bào dần xuất hiện. Tế bào lúc này có số lượng nhiễm sắc thể là 2N kép. Kỳ giữa, các nhiễm sắc thể kép co xoán cực đại và xếp thành một hàng ở mặt phản xích đạo của thoi phân bào. Mỗi nhiễm sắc thể kép đính với thoi phân bào ở tâm động, và tương tự thì tế bào lúc này có số lượng nhiễm sắc thể vẫn là 2N kép. Nếu như nhìn dưới kính hiển vi điện tử vào kỳ giữa thì các em sẽ nhìn thấy nhiễm sắc thể rõ nhất, bởi vì lúc này nhiễm sắc thể là kép và trạng thái là co xoán cực đại. Kỳ sau, mỗi nhiễm sắc thể kép tách nhau ra ở tâm động thành hai nhiễm sắc thể đơn. Các nhiễm sắc thể đơn di chuyển trên thoi phân bào phân ly về hai cực của tế bào. Vậy mỗi đầu của tế bào lúc này có số lượng nhiễm sắc thể là 2N nhiễm sắc thể đơn. Vậy tổng cộng tế bào lúc này có số lượng nhiễm sắc thể là 4N nhiễm sắc thể đơn. Kỳ cuối, các nhiễm sắc thể dần giãn sáng, màng nhân và nhân con dần xuất hiện. Và tiếp theo, tế bào sẽ bước qua giai đoạn là phân chia tế bào chất. Sự phân chia tế bào chất ở tế bào động vật và tế bào thực vật có khác nhau các em. Ở tế bào động vật, phân chia tế bào chất bằng cách thắt màng tế bào ở vị trí mặt phản xích đạo. Còn tế bào thực vật thì tạo thành tế bào ở mặt phản xích đạo. Và kết quả là từ một tế bào mẹ có nhiễm sắc thể là 2N nhiễm sắc thể qua nguyên phân sẽ tạo ra hai tế bào con có số lượng nhiễm sắc thể vẫn là 2N nhiễm sắc thể, và hai tế bào con này có đặc điểm giống nhau và giống với tế bào mẹ. Tiếp theo là hình thức phân bào giảm phân. Giảm phân gồm hai lần phân bào liên tiếp là giảm phân 1 và giảm phân 2, nhưng chỉ có một lần nhân đôi ADN ở kỳ trung gian đầu tiên. Giảm phân
xảy ra ở tế bào sinh dục chính. Các em cùng cô ôn lại đặc điểm của quá trình giảm phân. Trên màn hình là hình ảnh sơ đồ giảm phân. Đầu tiên các em nhớ lại đặc điểm của giảm phân 1. Giảm phân 1 gồm có 4 kỳ: kỳ đầu 1, kỳ giữa 1, kỳ sau 1 và kỳ cuối 1. Đầu tiên, kỳ đầu 1, các nhiễm sắc thể kép bắt đôi với nhau theo từng cặp tương đồng, tiếp hợp và trao đổi các đoạn chromatic cho nhau. Hiện tượng này người ta gọi là trao đổi chéo. Đồng thời thì các nhiễm sắc thể kép dần co xoán, thôi phân bào dần xuất hiện, màng nhân và nhân con tiêu biến. Ở kỳ đầu 1, số lượng nhiễm sắc thể của tế bào là 2N nhiễm sắc thể kép. Kỳ giữa 1, các cặp nhiễm sắc thể kép tương đồng, co xoán cực đại và tập trung xếp thành hai hàng trên mặt phản xích đạo của tế bào. Thôi phân bào ở mỗi cực tế bào đính vào một phía của mỗi nhiễm sắc thể kép trong cặp tương đồng. Ở kỳ giữa 1 thì tế bào có số lượng nhiễm sắc thể cũng là 2N kép. Kỳ sau 1, mỗi nhiễm sắc thể kép trong cặp tương đồng di chuyển theo thôi phân bào về mỗi cực của tế bào. Vậy là lúc này mỗi cực của tế bào sẽ có số lượng nhiễm sắc thể là N nhiễm sắc thể kép. Vậy tổng cộng tế bào ở kỳ sau 1 có số lượng nhiễm sắc thể là 2N nhiễm sắc thể kép. Cuối cùng là kỳ cuối 1, các nhiễm sắc thể kép doãn sáng, thôi phân bào, tiêu biến, màng nhân và nhân con xuất hiện. Tiếp theo sẽ là phân chia tế bào chất. Vậy kết quả giảm phân 1 thì từ một tế bào mẹ có số lượng nhiễm sắc thể là 2N nhiễm sắc thể, qua giảm phân 1 sẽ tạo ra 2 tế bào con, mỗi tế bào con có số lượng nhiễm sắc thể là N nhiễm sắc thể kép. Sau đó, 2 tế bào con tạo ra từ giảm phân 1 này sẽ tiến hành lần phân bào tiếp theo là giảm phân 2. Giảm phân 2 cũng có 4 kỳ, có đặc điểm tương tự với nguyên phân, chỉ có khác là về số lượng tế bào ban đầu là 2 tế bào và mỗi tế bào có số lượng nhiễm sắc thể là N nhiễm sắc thể kép. Vậy kết thúc toàn bộ quá trình giảm phân thì từ một tế bào mẹ có 2N nhiễm sắc thể sẽ tạo ra 4 tế bào con, mỗi tế bào con có số lượng là N nhiễm sắc thể. Vậy ta thấy số lượng nhiễm sắc thể của tế bào con là giảm đi một nửa so với nhiễm sắc thể của tế bào mẹ ban đầu. Bởi vì ta đã biết là quá trình giảm phân xảy ra 2 lần phân bào nhưng chỉ có một lần nhân đôi ADN ở kỳ trung gian đầu tiên của giảm phân 1. Một điều các em cần nhớ đó là nếu như tế bào mẹ là tế bào sinh dục đực thì một tế bào sinh dục đực có nhiễm sắc thể là 2N, qua giảm phân sẽ tạo nên 4 tinh trùng, mỗi tinh trùng có nhiễm sắc thể là N nhiễm sắc thể. Còn tế bào mẹ là tế bào sinh dục cái thì một tế bào sinh dục cái có nhiễm sắc thể 2N, qua giảm phân sẽ tạo nên một trứng và 3 thể cực. 3 thể cực này sẽ tiêu biến đi. Một trứng thì sẽ tham gia vào quá trình thụ tinh. Vậy trứng và tinh trùng qua quá trình thụ tinh sẽ tạo nên hợp tử 2N. Vậy thì nguyên phân, giảm phân và thụ tinh nó có mối quan hệ như thế nào thì các em nhìn vào sơ đồ sau. Cơ thể trưởng thành có bộ nhiễm sắc thể là 2N. Nếu cơ thể này là cơ thể cái thì qua quá trình giảm phân sẽ tạo nên trứng có nhiễm sắc thể là N. Cơ thể trưởng thành này là cơ thể đực thì qua giảm phân sẽ tạo nên tinh trùng có nhiễm sắc thể là N nhiễm sắc thể. Trứng và tinh trùng tham gia vào quá trình thụ tinh sẽ tạo nên hợp tử có bộ nhiễm sắc thể là 2N. Hợp tử này sinh trưởng trở thành cơ thể trưởng thành là nhờ quá trình nguyên phân. Đây chính là sơ đồ mối quan hệ giữa nguyên phân, giảm phân và thụ tinh. Vậy là cô và các em đã ôn lại đặc điểm của quá trình nguyên phân và giảm phân. Tiếp tục tiết học hôm nay thì cô và các em sẽ đi so sánh quá trình nguyên phân và giảm phân có gì giống nhau và khác nhau như thế nào về những đặc điểm như là loại tế bào, diễn biến, kết quả và ý nghĩa của hai quá trình này.
Đầu tiên, một nhỏ là giống nhau. Chúng ta thấy rằng nguyên phân và giảm phân có những đặc điểm giống nhau là có sự nhân đôi ADN ở kỳ trung gian, đều trải qua các kỳ phân bào, kỳ đầu, kỳ giữa, kỳ sau và kỳ cuối với những đặc điểm tương tự nhau. Đều có sự biến đổi hình thái nhiễm sắc thể theo chu kỳ, co xoán, giãn xoán, đảm bảo cho nhiễm sắc thể nhân đôi ở kỳ trung gian và thu gọn cấu trúc ở kỳ giữa. Và hai quá trình này là đều góp phần duy trì bộ nhiễm sắc thể đặc trưng của loài. Vậy thì nguyên phân và giảm phân có khác nhau như thế nào? Vậy chúng qua hai nhỏ khác nhau. Thứ nhất là khác nhau về loại tế bào. Ở nguyên phân thì xảy ra ở tế bào sinh dưỡng, tế bào sinh dục sơ khai. Giảm phân xảy ra ở tế bào sinh dục chính. Về số lần phân bào thì nguyên phân có 1 lần phân bào, giảm phân có 2 lần phân bào. Kỳ đầu, ở nguyên phân cốc nhiễm sắc thể kép không xảy ra tiếp hợp và trao đổi chéo. Còn ở giảm phân, ở kỳ đầu 1 thì cốc nhiễm sắc thể kép bắt đôi với nhau theo từng cặp tương đồng, tiếp hợp và xảy ra hiện tượng trao đổi chéo. Vào kỳ giữa, ở nguyên phân thì cốc nhiễm sắc thể kép xếp thành một hàng ở mặt phản xích đạo của tế bào. Còn giảm phân ở kỳ giữa 1 có cặp nhiễm sắc thể kép tương đồng, xếp thành 2 hàng ở mặt phản xích đạo của tế bào. Vào kỳ sau, ở nguyên phân thì có nhiễm sắc thể kép tách nhau ra thành 2 nhiễm sắc thể đơn phân ly về 2 cực của tế bào. Còn giảm phân ở kỳ sau 1, mỗi nhiễm sắc thể kép trong cặp tương đồng phân ly về 2 cực của tế bào. Đến kỳ cuối, ở nguyên phân tạo thành tế bào con giống nhau và giống mẹ về đặc điểm cũng như là số lượng nhiễm sắc thể. Còn ở giảm phân thì tạo thành tế bào con có số lượng nhiễm sắc thể khác với số lượng nhiễm sắc thể của tế bào mẹ. Kết quả, ở nguyên phân thì số nhiễm sắc thể giữ nguyên từ một tế bào mẹ có nhiễm sắc thể là 2N tạo ra 2 tế bào con cũng có nhiễm sắc thể là 2N và giống nhau, giống mẹ. Còn đối với giảm phân thì số nhiễm sắc thể giảm đi một nửa, từ một tế bào mẹ có nhiễm sắc thể là 2N qua giảm phân đã tạo ra 4 tế bào con và mỗi tế bào con có nhiễm sắc thể là N nhiễm sắc thể. Về ý nghĩa thì nguyên phân góp phần duy trì ổn định bộ nhiễm sắc thể đặc trưng của loài qua sinh sản vô tính qua các thế hệ tế bào. Còn giảm phân thì có sự phân ly và tổ hợp tự do nhiễm sắc thể, có sự trao đổi chéo của nhiễm sắc thể ở kỳ đầu 1 nên đã hình thành nên nhiều loại giao tử khác nhau. Các giao tử chứa N nhiễm sắc thể qua thụ tinh sẽ khôi phục lại bộ nhiễm sắc thể 2N của loài sinh sản hữu tính. Nguyên phân là cơ sở cho sự sinh trưởng, lớn lên và sự tăng số lượng tế bào. Còn giảm phân tạo biến dị tổ hợp là cơ sở cho sự đa dạng và phong phú của sinh vật, giúp sinh vật thích nghi và tiến hóa. Vậy là cô và các em cùng nhau ôn lại những kiến thức về lý thuyết nguyên phân và giảm phân. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau vào phần 2 của tiết học hôm nay, đó là về các dạng bài tập cơ bản của nguyên phân và giảm phân. Hai la mã các dạng bài tập cơ bản. Dạng 1, xác định số nhiễm sắc thể, số chromatic, số tâm động của tế bào qua các kỳ phân bào. Để làm được dạng này thì các em dựa vào số lượng nhiễm sắc thể, trạng thái tồn tại ở mỗi kỳ của quá trình phân bào để chúng ta xác định được số chromatic, số tâm động của tế bào qua các kỳ. Và các em lưu ý là một nhiễm sắc thể dù đơn hay là kép thì đều có một tâm động. Một nhiễm sắc thể kép thì có 2 chromatic, còn một nhiễm sắc thể đơn thì không tồn tại chromatic. Và dựa vào kiến thức lý thuyết chúng ta đã học thì chúng ta có thể lập được bảng tính sau. Bảng số 1 là số nhiễm sắc thể, số chromatic, số tâm động qua các kỳ nguyên phân. Và các em nhìn vào bảng thì chúng ta thấy ở kỳ trung gian thì nhiễm sắc thể đã nhân đôi. Vì vậy lúc này tế bào có số nhiễm sắc thể là 2N kép. Số chromatic là gấp đôi số nhiễm sắc thể kép, vì vậy số chromatic là 4N.
số tâm động là bằng số nhiễm sắc thể, vậy số tâm động là 2n. Tương tự như vậy thì kỳ đầu, kỳ giữa, kỳ sau, kỳ cuối chúng ta biết được số nhiễm sắc thể, trạng thái đơn hay kép của nhiễm sắc thể thì chúng ta sẽ tính được số chromatic, số tâm động. Bảng thứ hai là số nhiễm sắc thể, số chromatic, số tâm động của các kỳ giảm phân 1. Bảng thứ ba là số nhiễm sắc thể, số chromatic, số tâm động của các kỳ giảm phân 2. Vậy là dựa vào bảng này thì các em sẽ làm được bài tập. Vậy cô và các em áp dụng một bài tập đơn giản sau. Bài tập áp dụng: vào kỳ sau của nguyên phân, trong mỗi tế bào của người có A. 46 nhiễm sắc thể đơn, B. 92 nhiễm sắc thể kép, C. 46 chromatic, D. 92 tâm động. Chúng ta đã biết rằng ở người có bộ nhiễm sắc thể là 2n bằng 46. Vậy vào kỳ sau của nguyên phân, tế bào của người thì có số lượng nhiễm sắc thể là 4n đơn. Vậy 4n sẽ bằng là 92. Vậy tế bào người ở kỳ sau của nguyên phân là có 92 nhiễm sắc thể đơn. Vậy dựa vào 4 đáp án này thì chúng ta sẽ chọn được đáp án là đáp án D, 92 tâm động. Dạng 2. Xác định các kỳ của quá trình phân bào dựa vào hình ảnh. Để làm được dạng này thì chúng ta dựa vào đặc điểm bộ nhiễm sắc thể, số lượng, trạng thái, phân bố trong các tế bào con của mỗi kỳ trong hình ảnh để chúng ta xác định được xem thử là tế bào đó đang ở kỳ nào của quá trình phân bào. Và các em hãy áp dụng làm một bài tập sau. Một loài có 2n bằng 6, tế bào sau đây đang ở kỳ nào của quá trình phân bào? Vậy dựa vào hình ảnh chúng ta thấy rằng các nhiễm sắc thể đang ở trạng thái kép và tập trung thành một hàng trên mặt phản xích đạo của tế bào. Thoi phân bào đính vào hai phía của nhiễm sắc thể tại tâm động. Vậy đây chính là hình ảnh thể hiện kỳ giữa của quá trình nguyên phân. Chúng ta qua dạng bài tập tiếp theo. Dạng 3. Xác định số tế bào sinh ra, số nhiễm sắc thể đơn môi trường cung cấp, số thoi phân bào tạo thành hay bị phân hủy. Một nhỏ đối với nguyên phân. Để làm được dạng bài tập này thì chúng ta sẽ dựa vào đặc điểm và kết quả của quá trình nguyên phân để chúng ta thiết lập những công thức sau. Thứ nhất là A nhỏ xác định số tế bào con sinh ra. Gọi K là số lần nguyên phân và các em lưu ý là K nguyên dương. Một tế bào mẹ 2n nhiễm sắc thể, nguyên phân K lần sẽ tạo ra 2 mũ K tế bào con. Vậy A tế bào mẹ thì nguyên phân K lần sẽ tạo ra A nhân 2 mũ K tế bào con. Thứ hai là B nhỏ xác định số nhiễm sắc thể đơn tương đương môi trường cần cung cấp. Một tế bào mẹ 2n nguyên phân K lần thì môi trường sẽ cung cấp số nhiễm sắc thể đơn tương ứng là 2n nhân 2 mũ K trừ 2n. Trừ 2n đây chính là trừ số nhiễm sắc thể của tế bào mẹ các em. Vậy chúng ta rút gọn lại công thức sẽ là bằng 2n nhân 2 mũ K trừ 1 nhiễm sắc thể. Vậy thì A tế bào mẹ nguyên phân K lần thì môi trường sẽ cung cấp số nhiễm sắc thể đơn tương ứng là A nhân 2n nhân 2 mũ K trừ 1 nhiễm sắc thể. Và thứ ba công thức số thoi phân bào tạo thành hay bị phân hủy. Các em đã biết từ một tế bào mẹ nguyên phân một lần sẽ tạo ra 2 tế bào con thì trong đó sẽ hình thành một thoi phân bào. Vậy thì một tế bào mẹ nguyên phân K lần sẽ tạo ra 2 mũ K trừ 1 thoi. Và A tế bào mẹ 2n nguyên phân K lần sẽ tạo ra A nhân 2 mũ K trừ 1 thoi. Đây chính là số thoi phân bào
tạo thành hay cũng là bằng với số thoi phân bào bị phân hủy. Dựa vào những công thức này, cô và các em cùng nhau áp dụng giải bài tập sau. Một hợp tử của một loài đã nguyên phân một số lần liên tiếp tạo ra được 8 tế bào mới. A. Xác định số lần nguyên phân của hợp tử. B. Xác định bộ nhiễm sắc thể lưỡng bội của loài và tên loài. Biết trong quá trình nguyên phân, môi trường đã cung cấp nguyên liệu với 322 nhiễm sắc thể đơn. Chúng ta sẽ giải bài này. Thứ nhất, chúng ta gọi K là số lần nguyên phân của hợp tử. Vậy thì ban đầu có một hợp tử, vậy số tế bào ban đầu là 1. Số tế bào tạo thành là 8 tế bào. Vậy chúng ta có số tế bào tạo thành theo công thức là 2 mũ K sẽ bằng 8. Vậy suy ra K bằng 3. Vậy hợp tử trên trải qua 3 lần nguyên phân. Và tiếp theo câu B, xác định số bộ nhiễm sắc thể lưỡng bội của loài, chính là xác định 2N. Theo đề ta có số nhiễm sắc thể môi trường cung cấp là 322 nhiễm sắc thể đơn. Vậy áp dụng công thức ta có 2N nhân 2 mũ K trừ 1 bằng 322. Thế K bằng 3 vào và chúng ta tính được 2N bằng 46. Vậy với 2N bằng 46 thì đây là bộ nhiễm sắc thể lưỡng bội của loài người. Tiếp theo hai nhỏ đối với giảm phân. Đối với giảm phân thì chúng ta cũng dựa vào đặc điểm và kết quả của quá trình giảm phân để thiết lập các công thức. Thứ nhất, A nhỏ xác định số tế bào con sinh ra. Một tế bào sinh tinh có nhiễm sắc thể 2N qua giảm phân tạo 4 tinh trùng, mỗi tinh trùng có nhiễm sắc thể là N nhiễm sắc thể. A tế bào sinh tinh thì qua giảm phân sẽ tạo ra 4 nhân A tinh trùng. Một tế bào sinh trứng qua giảm phân tạo 1 trứng cộng với 3 thể cực. Vậy thì A tế bào sinh trứng qua giảm phân sẽ tạo ra A trứng cộng với 3 nhân A thể cực. Tiếp theo là công thức xác định số nhiễm sắc thể đơn môi trường cần cung cấp. Một tế bào qua giảm phân cần môi trường nội bào cung cấp là 2N nhiễm sắc thể. Vậy A tế bào qua giảm phân cần môi trường nội bào cung cấp sẽ là A nhân 2N nhiễm sắc thể. Công thức thứ ba là số thoi phân bào tạo thành hay phân hủy. Chúng ta biết rằng một tế bào qua giảm phân thì trải qua 2 lần phân bào. Lần phân bào thứ nhất thì sẽ tạo thành một thoi phân bào hay là phân hủy một thoi phân bào. Lần phân bào thứ hai là giảm phân 2 có 2 thoi phân bào hình thành và phân hủy. Vậy tổng cộng một tế bào qua giảm phân thì làm xuất hiện hay phân hủy 3 thoi phân bào. Vậy là A tế bào qua giảm phân thì làm xuất hiện hay phân hủy 3A thoi phân bào. Áp dụng bài tập. Ở ruồi giấm có bộ nhiễm sắc thể lưỡng bội 2N bằng 8. Xác 3 tế bào sinh dục sơ khai ở vùng sinh sản đều nguyên phân liên tiếp 9 đợt. 1,5625% tế bào con trải qua giảm phân. Xác định số nhiễm sắc thể đơn môi trường cần phải cung cấp cho quá trình giảm phân là bao nhiêu? Chúng ta đi giải bài tập này dựa vào các công thức chúng ta vừa thiết lập. Theo đề chúng ta có bộ nhiễm sắc thể của loài là có 2N bằng 8. 3 tế bào sinh dục sơ khai nguyên phân 9 lần thì sẽ tạo ra 3 nhân 2 mũ 9 là bằng 1536 tế bào con. Trong số tế bào con tạo thành này thì chỉ có 1,5625% tế bào con trải qua giảm phân. Vậy chúng ta sẽ tính được số tế bào tham gia giảm phân là bằng 1536 tế bào con tạo ra nhân với 0,015625 sẽ bằng 24 tế bào. Vậy có 24 tế bào con trải qua giảm phân thì chúng ta sẽ tính được số nhiễm sắc thể đơn môi trường cung cấp cho giảm phân là theo công thức A nhân 2N sẽ bằng 24 nhân với 8 là bằng 192 nhiễm sắc thể đơn. Dạng 4. Tính số giao tử, hợp tử hình thành và hiệu suất thụ tinh.
Để làm được dạng này thì các em cần nắm các công thức sau. A. Số giao tử được tạo từ mỗi loại tế bào sinh giao tử. Qua giảm phân thì các em biết rằng một tế bào sinh tinh tạo ra 4 tinh trùng, một tế bào sinh trứng tạo ra 1 trứng và 3 thể cực. Do đó, số tinh trùng tạo ra sẽ bằng số tế bào sinh tinh nhân 4. Số tế bào trứng tạo ra sẽ bằng số tế bào sinh trứng. Số thể cực sẽ bằng số tế bào sinh trứng nhân 3. Tiếp theo là tính số hợp tử. Trong quá trình thụ tinh thì một trứng có nhiễm sắc thể là N kết hợp với một tinh trùng có nhiễm sắc thể là N sẽ tạo ra hợp tử có nhiễm sắc thể là 2N. Vậy số hợp tử sẽ bằng số tinh trùng thụ tinh bằng với số trứng thụ tinh. Tiếp theo là hiệu suất thụ tinh. Hiệu suất thụ tinh là tỷ số phần trăm giữa giao tử được thụ tinh trên tổng số giao tử được tạo ra. Vậy thì hiệu suất thụ tinh của tinh trùng sẽ bằng số tinh trùng thụ tinh trên tổng số tinh trùng hình thành nhân với 100. Hiệu suất thụ tinh của trứng sẽ bằng số trứng thụ tinh trên tổng số trứng hình thành nhân với 100. Và chúng ta áp dụng giải bài tập sau. Ở một loài ếch có bộ nhiễm sắc thể 2N bằng 26, có một số trứng và một số tinh trùng tham gia thụ tinh. Biết hiệu suất thụ tinh của tinh trùng là 6,25%, hiệu suất thụ tinh của trứng là 50%. Có 20 hợp tử được tạo thành. Hãy tính A. Số trứng, số tinh trùng được thụ tinh. B. Số tế bào sinh tinh, số tế bào sinh trứng. C. Số lượng nhiễm sắc thể bị tiêu biến trên các thể cực. Cô và các em cùng đi giải bài tập này. Dựa vào đề chúng ta thấy có 20 hợp tử được tạo thành. Thì vậy số trứng được thụ tinh sẽ là 20 trứng. Số tinh trùng được thụ tinh là 20 tinh trùng. B là tính số tế bào sinh tinh, số tế bào sinh trứng. Muốn tính được số tế bào sinh tinh thì chúng ta cần phải tính được là tổng số tinh trùng hình thành. Áp dụng công thức tổng số tinh trùng hình thành là bằng số tinh trùng được thụ tinh chia cho hiệu suất thụ tinh của tinh trùng sẽ bằng 20 chia cho 6,25% là bằng 320 tinh trùng. Suy ra số tế bào sinh tinh sẽ bằng tổng số tinh trùng hình thành đem chia cho 4 sẽ bằng 320 chia 4 là bằng 80 tế bào. Tương tự thì số tế bào sinh trứng sẽ bằng tổng số trứng hình thành sẽ bằng số trứng được thụ tinh chia cho hiệu suất thụ tinh của trứng sẽ bằng 20 chia cho 50% là bằng 40 tế bào. Câu C. Tính số lượng nhiễm sắc thể bị tiêu biến trên các thể cực. Muốn tính được số lượng nhiễm sắc thể bị tiêu biến trên các thể cực thì chúng ta cần phải tính được số thể cực. Vậy số thể cực bị tiêu biến sẽ bằng số tế bào sinh trứng đem nhân cho 3 sẽ bằng 40 nhân cho 3 sẽ bằng 120 thể cực. Suy ra số nhiễm sắc thể bị tiêu biến trên các thể cực là bằng số thể cực nhân cho N nhiễm sắc thể là sẽ bằng 120 nhân cho 13 sẽ bằng 1560 nhiễm sắc thể. Tiếp theo là các em hãy dựa vào các công thức mà chúng ta vừa thiết lập ở các dạng bài tập vận dụng để giải 3 bài tập sau. Các em chép đề bài tập. Tiết học hôm nay đã kết thúc ở đây. Chúc các em học tốt. Hẹn gặp lại các em ở tiết học lần sau. Chào các em.